Mưa lũ càn quét Australia, 17 người tử vong. New South Wales phía đông nam Australia tiếp tục hứng chịu mưa lớn sau đợt lũ kéo dài khiến số người tử vong tại đây tăng lên 17. Mưa lớn hơn một tuần qua ở khu vực giữa Queensland và New South Wales gây ra đợt lũ lụt tàn phá trên diện tích rộng, khiến hàng ngàn người di tản. Nước lũ đã cuốn trôi nhiều tài sản gia súc, phá hủy các tuyến đường giao thông. Giới chức Australia ngày 6 tháng 3 đã phát hiện thêm thi thể người phụ nữ tại Queensland, nâng tổng số người tử vong vì mưa lũ lên 17 người. Cơ quan khí tượng New South Wales cho biết ở đây, trong đó có Sydney, có thể tiếp tục đối mặt với một đợt mưa lớn khác tăng nguy cơ lũ lụt. Thật không may, vài ngày tới tiếp tục mưa bão và tình hình rất nguy hiểm cho người dân tại New South Wales ở khu vực này.